Tất cả những gương mặt bạn đang thấy trên màn hình đều thuộc về những người đã vĩnh viễn biến mất trong các hoàn cảnh bí ẩn tại cùng một địa điểm. Mặc dù khoảng thời gian mất tích của họ cách nhau nhiều năm, nhưng điểm chung là tất cả đều chọn Koh Tao, hòn đảo ngọc của Thái Lan, làm điểm đến cuối cùng. Trong số những du khách xấu số ấy, có cả người Anh, Nga, Thụy Sĩ, Pháp và Đức. Thi thể của một số người đã được tìm thấy trong những tình trạng kỳ lạ, trong khi số phận của những người còn lại vẫn là một câu hỏi chưa có lời giải. Kể từ đó, cái tên Koh Tao không chỉ gắn liền với vẻ đẹp hoang sơ, mà còn trở thành nỗi ám ảnh bởi những câu chuyện mất tích bí ẩn. Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Tấn Khoa. Nếu các bạn yêu thích phá án và những câu chuyện trinh thám hấp dẫn, hãy để lại một like và subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng Siêu Kỳ Án nhé. Còn bây giờ, hãy cùng mình khám phá một trong những vụ án bí ẩn nhất lịch sử tội phạm. Koh Tao, hay còn gọi là đảo rùa, thuộc quần đảo Chumphon, nằm yên bình ở bờ Tây Vịnh Thái Lan. Với diện tích chỉ 21 km², hòn đảo nhỏ bé này được bao phủ bởi những hàng dừa xanh mát, từng là thiên đường nghỉ dưỡng của ngư dân địa phương. Từ những năm 1980, Koh Tao bắt đầu thu hút du khách quốc tế, và từ đó, những câu chuyện bí ẩn dần bao phủ lên vẻ đẹp hoang sơ của nó. Vào thập niên 1990, Koh Tao chuyển mình trở thành điểm đến lý tưởng cho cộng đồng yêu thích lặn biển. Hòn đảo khi ấy vẫn giữ nguyên nét mộc mạc với các ngôi nhà nhỏ ven biển, vài quán bar giản dị và những nhà hàng mái rơm phục vụ đặc sản địa phương. Vẻ đẹp quyến rũ của biển xanh, cát trắng cùng các rạn san hô đầy màu sắc đã nhanh chóng đưa Koh Tao trở thành điểm đến yêu thích của hàng triệu du khách. Đến năm 2014, dân số trên đảo đạt khoảng 5.000 người và cuộc sống vẫn diễn ra trong yên bình. Tuy nhiên, chỉ ít lâu sau, một loạt sự kiện bí ẩn đã làm đảo lộn hoàn toàn sự yên ả đó, biến Koh Tao thành đảo tử thần trong mắt nhiều người. Nạn nhân đầu tiên. Ngày đầu năm 2014, Nick Pearson, một du khách người Anh 25 tuổi, đến Koh Tao nghỉ dưỡng cùng gia đình. Kỳ nghỉ lẽ ra tràn ngập niềm vui đã nhanh chóng trở thành bi kịch khi thi thể của anh được phát hiện tại bãi biển gần khu nghỉ dưỡng Hillside Resort. Vụ việc càng trở nên khó hiểu bởi Nick đi cùng gia đình và không có bất kỳ mâu thuẫn nào với người dân địa phương. Tháng 12 năm 2013, gia đình Pearson gồm Nick và anh trai Matt khi đó đang làm việc tại Koh Tao quyết định chọn hòn đảo này làm điểm đến đón năm mới. Họ tận hưởng những khoảnh khắc đoàn viên ấm áp và cùng nhau đón giao thừa tại bãi biển Sairi đầy thơ mộng. Đêm giao thừa, sau khi dùng một ít rượu, Nick cảm thấy không khỏe và cần được dìu về phòng. Anh trai Matt đã giúp đưa Nick về. Khu nghỉ dưỡng của họ nằm trên vách đá cao khoảng 15 mét so với mặt đất, sở hữu tầm nhìn tuyệt đẹp ra biển, nhưng cũng tiềm ẩn nhiều nguy hiểm. Sáng sớm ngày mùng 1 Tết, gia đình không thể liên lạc được với Nick. Quá lo lắng, họ lập tức nhờ nhân viên khu nghỉ dưỡng kiểm tra. Sau đó, nhân viên phát hiện một cảnh tượng kinh hoàng và ngay lập tức báo cảnh sát. Khi cảnh sát đến hiện trường, họ phát hiện thi thể của Nick dưới làn nước biển, ngay phía dưới bungalow. Kết luận ban đầu cho rằng Nick tử vong do ngã từ độ cao khoảng 15 mét và bị đuối nước. Tuy nhiên, kết luận này ngay lập tức làm dấy lên hàng loạt nghi vấn. Căn phòng của Nick được khóa từ bên trong và việc ngã từ vị trí đó xuống biển gần như bất khả thi. Địa hình xung quanh bungalow rất hiểm trở với các vách đá dựng đứng và những tảng đá sắc nhọn. Nếu thực sự bị ngã, Nick sẽ khó tránh khỏi va chạm với các tảng đá thay vì rơi thẳng xuống nước. Anh trai Matt sau nhiều lần kiểm tra hiện trường càng tin rằng em trai mình đã bị sát hại. Gia đình Pearson tỏ ra vô cùng phẫn uất trước kết luận từ phía cảnh sát. Họ cho rằng cuộc điều tra đã được tiến hành một cách hời hợt, thiếu khách quan. Cảnh sát dường như vội vàng kết luận đây chỉ là một tai nạn đơn thuần mà không thực hiện các xét nghiệm pháp y chi tiết hoặc thu thập đầy đủ bằng chứng. Thực tế rằng Nick được tìm thấy trong bộ đồ ngủ, không có dấu hiệu nào cho thấy anh từng rời khỏi phòng, càng củng cố nghi vấn về một vụ án mạng. Đặc biệt, việc không tìm thấy bất kỳ dấu vết nào chứng tỏ Nick đã cố gắng tự cứu mình, càng khiến gia đình tin rằng đây là một vụ án mạng. Bà Tracy, mẹ của Nick, tiết lộ rằng đêm trước khi sự việc xảy ra,
Nick đã trò chuyện với một cô gái Thái Lan tại khu nghỉ dưỡng. Có thông tin cho rằng cô gái này có mối quan hệ với một gia đình quyền thế trên đảo, làm dấy lên nghi ngờ rằng vụ việc có động cơ và có thể liên quan đến một âm mưu phức tạp. Matt cũng chia sẻ rằng anh đã nghe nhiều lời đồn thổi về sự nguy hiểm trên đảo và từng được khuyên rời khỏi Koh Tao. Gia đình Pearson cho rằng Nick đã trở thành nạn nhân của một âm mưu. Họ nghi ngờ rằng cảnh sát địa phương cố tình che giấu sự thật để bảo vệ hung thủ. Kết quả là vụ việc không được công bố rộng rãi và chỉ được ghi nhận như một vụ án mở do thiếu bằng chứng. Nạn nhân tiếp theo. Rạng sáng ngày 15 tháng 9 năm 2014, một người dân Myanmar đang dọn dẹp bãi biển Sairi bàng hoàng phát hiện thi thể một cô gái trẻ bán khỏa thân trên bãi cát. Gần đó là một cái cuốc và một cây gậy, làm dấy lên nghi ngờ về một vụ án mạng tàn bạo. Kinh hoàng hơn, chỉ cách đó vài mét, thi thể một người đàn ông cũng được tìm thấy trong tình trạng tương tự. Cả hai nạn nhân đều chịu nhiều vết thương nghiêm trọng, quần áo vương vãi khắp xung quanh. Vụ án kinh hoàng này khiến dư luận lo sợ trước khả năng xuất hiện một kẻ sát nhân hàng loạt trên đảo Koh Tao. Người dân địa phương ngay lập tức phong tỏa bến tàu để ngăn chặn hung thủ tẩu thoát. Vì Koh Tao không có một chủ sở hữu duy nhất mà được chia thành nhiều khu nghỉ dưỡng nhỏ do các gia đình địa phương quản lý, cảnh sát đã liên hệ với từng chủ sở hữu để thu thập thông tin. Việc xác định danh tính nạn nhân ban đầu gặp khó khăn do thi thể bị biến dạng nghiêm trọng. Kết quả khám nghiệm tử thi cho thấy cả hai đều tử vong do chấn thương sọ não, nhiều khả năng do bị tấn công bằng vật cứng. Nạn nhân nam có thêm vết xước ở lưng và dấu hiệu đuối nước, trong khi nạn nhân nữ có dấu hiệu bị xâm hại tình dục. Công tác bảo vệ hiện trường và điều tra ban đầu lại diễn ra khá chậm chạp. Nhiều người dân và du khách hiếu kỳ đã chụp ảnh hiện trường và chia sẻ lên mạng xã hội. Mặc dù hành động này gây tranh cãi, những hình ảnh rò rỉ đã góp phần đưa vụ án ra công luận, thu hút sự chú ý của truyền thông toàn quốc. Khi danh tính hai nạn nhân được xác định là một cặp đôi du khách người Anh đang trong kỳ nghỉ, dư luận càng thêm phẫn nộ. David Miller, 24 tuổi, sinh viên đến từ Jersey, và Hannah Witheridge, 23 tuổi, đến từ Norfolk, đã phải chịu một kết cục bi thảm tại Koh Tao. Dù nhiều nguồn tin ban đầu cho rằng họ là một cặp đôi, thực tế cả hai chỉ mới quen biết khi cùng lưu trú tại một khu nghỉ dưỡng trên đảo. Đối mặt với một vụ án phức tạp và chỉ có rất ít manh mối, cảnh sát tập trung vào các bằng chứng khoa học. Mẫu thuốc lá, hung khí và mẫu mô của nạn nhân được gửi đến phòng thí nghiệm tại Bangkok để phân tích. Kết quả ban đầu cho thấy ADN của hai người đàn ông gốc Á, mở ra một hướng điều tra mới. Vấn đề ADN nhanh chóng trở thành tâm điểm tranh cãi. Với cảnh sát địa phương bị cáo buộc tham nhũng và che giấu bằng chứng, chịu sự chi phối của các thế lực ngầm. Nhiều người tin rằng Koh Tao nằm dưới sự kiểm soát của 5 gia đình quyền thế, những người được cho là hậu duệ của các cư dân đầu tiên trên đảo. Xuất hiện tin đồn về sự liên quan của các băng nhóm tội phạm địa phương, những kẻ bị cáo buộc sử dụng bạo lực và ma túy để đạt được mục đích. Các băng nhóm này thường nhắm vào các cô gái trẻ, đặc biệt là du khách, khiến cộng đồng lo ngại. Vụ án mạng của Hannah và David càng làm dấy lên nghi ngờ khi có thông tin rằng Hannah đã từ chối lời tán tỉnh của một người đàn ông địa phương, một thành viên được cho là thuộc một gia đình quyền thế. Nhiều người tin rằng đây chính là nguyên nhân dẫn đến thảm kịch. Giả thuyết về sự liên quan của các gia đình quyền lực và băng nhóm tội phạm địa phương càng được củng cố khi cảnh sát Thái Lan dường như né tránh điều tra sâu hơn theo hướng này. Thay vào đó, họ tập trung vào việc truy tìm nghi phạm người nước ngoài. Cảnh sát đã lấy mẫu ADN của hàng trăm du khách, bao gồm cả hai người bạn cùng phòng của David. Việc này gây ra nhiều tranh cãi, bị cho là một chiêu trò nhằm che giấu sự thật và bảo vệ các thế lực ngầm trên đảo. Christopher và James Ware, hai người bạn cùng phòng của David, trở thành tâm điểm của nghi vấn và bị chặn lại tại sân bay Suvarnabhumi khi đang chuẩn bị rời khỏi Thái Lan. Dù bị thẩm vấn kỹ lưỡng, cảnh sát không tìm thấy bất kỳ bằng chứng nào liên kết họ với vụ án. Họ được thả và vụ án rơi vào bế tắc. Cảnh sát Thái Lan sau đó thừa nhận không thể xác định được hung thủ, làm dấy lên nghi ngờ về năng lực điều tra cũng như sự tồn tại của các thế lực ngầm trên đảo. Thủ tướng Thái Lan thậm chí còn gây sốc khi phát biểu rằng những cô gái ăn mặc gợi cảm sẽ không được an toàn. Mặc dù sau đó ông đã xin lỗi,
Phát ngôn này làm dấy lên sự phẫn nộ trong dư luận, cho thấy thái độ thiếu nghiêm túc của chính quyền đối với vụ án. Kết quả xét nghiệm ADN cho thấy sự xuất hiện của 2 người đàn ông Myanmar. Tuy nhiên, việc kết luận họ là thủ phạm vẫn còn gây tranh cãi. Nhiều người cho rằng đây chỉ là cách để nhanh chóng khép lại vụ án, trong khi những kẻ chủ mưu thực sự vẫn chưa bị phanh phui. Camera an ninh ghi lại hình ảnh 3 người đàn ông đi xe máy đến cửa hàng tiện lợi 7-Eleven mua bia và thuốc lá trước khi xuất hiện tại bãi biển Sairi. Trong số đó, Jolin bị bắt giữ. Xe máy và quần áo của anh ta bị thu giữ làm bằng chứng. Người thứ hai, Whitefield, được xác định đã rời đảo bằng thuyền vào đêm trước vụ án và bị bắt sau nhiều ngày lẩn trốn. Cả Jolin và Whitefield đều là lao động nhập cư bất hợp pháp, không có công việc ổn định. Họ nhanh chóng trở thành nghi phạm chính của vụ án và bị cáo buộc tội sát hại, xâm hại và cướp của. Tuy nhiên, những thông tin sau đó làm dấy lên nghi vấn về tính khách quan trong cuộc điều tra. Cả Jolin và Whitefield đều khai rằng họ bị ép cung trong quá trình thẩm vấn. Ngày 22 tháng 10 năm 2014, một chiến dịch truy tìm quy mô lớn được triển khai trên Koh Tao. Cảnh sát phát hành áp phích bằng 3 ngôn ngữ, kêu gọi người dân cung cấp thông tin về vụ án và 2 nghi phạm. Tuy nhiên, mọi nỗ lực đều không mang lại kết quả rõ ràng. Jolin và Whitefield bị kết án tử hình với những cáo buộc nghiêm trọng. Trước khi nhận bản án, cả hai đều khẳng định mình vô tội và bị ép cung. Mẹ của họ liên tục đấu tranh để minh oan cho con trai, tin rằng có một âm mưu đen tối đằng sau vụ án. Cuối cùng, bản án tử hình được giảm xuống thành tù chung thân. Bi kịch tại Koh Tao dường như chưa dừng lại. Vụ án của Dimitri Povs, một du khách người Pháp được phát hiện qua đời trên ban công với một sợi dây thừng quanh cổ, càng làm tăng thêm sự bí ẩn. Mặc dù được cho là để lại một lá thư tuyệt mệnh, nội dung lá thư lại rất sơ sài, không cung cấp bất kỳ thông tin nào liên quan đến những sự kiện trước khi anh qua đời. Đặc biệt, cảnh sát không mời chuyên gia giám định chữ viết tay để xác minh tính xác thực của lá thư, làm dấy lên nghi ngờ về tính trung thực của bằng chứng này. Có tin đồn rằng Dimitri đã tham gia một buổi tiệc đêm giao thừa trước khi được phát hiện tử vong khoảng 2 giờ sau đó. Chuỗi vụ án mạng và mất tích bí ẩn tiếp tục xảy ra, khiến Koh Tao mang tiếng xấu với biệt danh đảo tử thần. Trên mạng xã hội, nhiều giả thuyết được lan truyền, trong đó có ý kiến cho rằng các vụ án mạng chỉ là phần nổi của một tảng băng chìm liên quan đến một kẻ sát nhân hàng loạt. Ngày 16 tháng 2 năm 2015, Valentina Novozhanova, một du khách người Nga 23 tuổi, mất tích bí ẩn ngay sau khi đến Koh Tao. Điều đáng chú ý là toàn bộ đồ đạc cá nhân của cô vẫn còn nguyên trong phòng. Valentina được cho là đã mất tích trong một chuyến lặn đơn độc tại vịnh Charlotte. Dù không tìm thấy thi thể, cảnh sát nhanh chóng kết luận cô tử vong do đuối nước. Tuy nhiên, kết luận này bị dư luận chỉ trích vì sau nhiều ngày tìm kiếm quy mô lớn, thi thể vẫn không được tìm thấy, làm dấy lên nghi vấn về uẩn khúc phía sau vụ việc. Camera giám sát ghi lại hình ảnh cuối cùng của Valentina tại một cửa hàng tiện lợi vào lúc 6 giờ sáng ngày 15 tháng 2 năm 2017, một ngày trước khi cô mất tích. Ban đầu, có thông tin cho rằng Valentina chỉ là một thợ lặn nghiệp dư, nhưng sau đó được xác nhận cô đã có kinh nghiệm lặn biển và từng tham gia các khóa huấn luyện chuyên nghiệp. Điều này càng khiến nguyên nhân mất tích trở nên khó hiểu. Hy vọng tìm thấy Valentina còn sống dần tắt ngấm khi các bộ phận thi thể được phát hiện trong vùng biển quanh Koh Tao. Tuy nhiên, kết quả phân tích ADN cho thấy những phần thi thể này không phải của Valentina, mà thuộc về Alice Dowleman, một du khách người Bỉ. Vụ án của Alice cũng bị kết luận là tự sát, nhưng tương tự nhiều vụ khác trên Koh Tao, kết luận này vẫn gây tranh cãi. Mẹ của Valentina kiên trì tìm kiếm sự thật về bi kịch thương tâm của con gái, cung cấp mẫu ADN và yêu cầu cơ quan chức năng điều tra kỹ lưỡng hơn. Áp phích tìm kiếm Valentina được dán khắp Koh Tao và Koh Phangan, nhưng mọi nỗ lực đều không mang lại kết quả đáng kể. Cuối cùng, cảnh sát nhận được một manh mối quan trọng từ một ngư dân địa phương. Người cho biết đã nhìn thấy một người phụ nữ giống Valentina đang bơi một mình trên biển vào sáng sớm ngày cô mất tích. Tuy nhiên, thông tin này vẫn không đủ để làm sáng tỏ nguyên nhân vụ việc. Câu hỏi lớn vẫn chưa có lời giải. Tại sao Valentina lại bơi một mình vào sáng sớm? Cô gặp tai nạn hay bị ai đó hãm hại?
Cuộc tìm kiếm Valentina chính thức khép lại vào ngày 28 tháng 3 năm 2017 trong sự thất vọng của gia đình và dư luận. Cảnh sát kết luận rằng cô có thể đã gặp tai nạn khi lặn, nhưng không cung cấp thêm thông tin thuyết phục nào. Thậm chí, thông tin cho rằng cảnh sát đã nhờ thầy bói để tìm kiếm manh mối, càng làm giảm niềm tin vào năng lực điều tra của họ. Vào tháng 1 năm 2016, du khách người Anh Luke Miller được tìm thấy đã mất mạng trong hồ bơi của một quán bar. Trước đó, Luke đã chia sẻ trên mạng xã hội về một cuộc sống đầy niềm vui và những trải nghiệm tuyệt vời tại Koh Tao. Theo báo cáo của cảnh sát, Luke Miller đã tử vong sau khi nhảy từ cabin DJ xuống hồ bơi trong một bữa tiệc. Tuy nhiên, nhiều chi tiết trong vụ án này lại đặt ra những nghi vấn. Cảnh sát cho biết Luke đã uống rượu và có hành vi liều lĩnh khi leo lên cabin DJ, vốn được bao quanh bởi hàng rào dây thép gai. Sau khi nhảy xuống hồ bơi, anh đã bị chấn thương nghiêm trọng ở đầu và tử vong. Tuy nhiên, điều đáng chú ý là không có bất kỳ nhân chứng nào trình báo về vụ việc này. Tại một bữa tiệc ồn ào với nhiều người tham gia, việc không có ai nhìn thấy tai nạn xảy ra là điều khó hiểu. Hơn nữa, việc Luke không biết bơi và sợ nước càng làm tăng thêm những nghi vấn. Nếu anh ta thực sự tự ý nhảy xuống hồ bơi, tại sao lại chọn một nơi nguy hiểm như vậy và không có bất kỳ biện pháp phòng ngừa nào? Những vụ án mạng bí ẩn tiếp tục xảy ra trên Koh Tao với tần suất đáng báo động. Sau vụ việc của David Mueller và Hannah Witteridge, nhiều du khách khác cũng trở thành nạn nhân, trong đó có Brenda Croca và Nick Giplin. Đáng chú ý là các nạn nhân đến từ nhiều quốc gia khác nhau và dường như không có mối liên hệ nào với nhau. Số lượng vụ án ngày càng tăng khiến dư luận lo ngại về an ninh của du khách trên đảo. Việc các vụ án xảy ra trong thời gian ngắn mà hung thủ vẫn chưa bị bắt càng làm tăng thêm sự hoang mang. Người dân trên đảo Koh Tao chủ yếu sống dựa vào ngành du lịch. Sự phát triển nhanh chóng của ngành này dẫn đến cạnh tranh gay gắt giữa các gia đình quyền lực trên đảo. Mỗi gia đình đều sở hữu đất đai và kinh doanh dịch vụ du lịch. Điều này tạo ra môi trường tiềm ẩn nhiều mâu thuẫn và xung đột. Kết luận của cảnh sát địa phương cho rằng các vụ án mạng là do người nhập cư bất hợp pháp gây ra, vấp phải nhiều phản đối. Nhiều người tin rằng đây chỉ là cách che giấu sự thật và bảo vệ các thế lực ngầm trên đảo. Bằng chứng là các vụ án vẫn tiếp diễn dù đã có nghi phạm bị bắt. Vụ án của Alice Tolman, du khách người Bỉ, càng làm tình hình thêm phức tạp. Việc nhầm lẫn thi thể của Alice với Valentina Novazonova cho thấy sự thiếu chuyên nghiệp trong công tác điều tra của cảnh sát. Ngày 17 tháng 4 năm 2017, Alice liên lạc về nhà, thông báo sắp kết thúc chuyến đi dài ngày và sẽ sớm trở về Bỉ. Sau đó, cô đến Koh Tao và thuê một bungalow tại khu vực Mayahat. Vài ngày sau, một vụ hỏa hoạn thiêu rụi nhiều bungalow, trong đó có phòng của Alice. May mắn thoát nạn, cô tiếp tục hành trình. Alice đặt vé tàu đến Bangkok vào ngày 24 tháng 4, hoàn tất thủ tục và gửi hành lý lên thuyền. Tuy nhiên, khi đến giờ khởi hành, Alice không xuất hiện. Hành lý của cô được vận chuyển đến Bangkok, nhưng bản thân cô lại mất tích bí ẩn. Vài ngày sau, thi thể Alice được tìm thấy trong tình trạng thương tâm trên một vách đá tại vịnh Thanos, cách xa nơi cô ở. Kết luận cô làm điều dại dột, khó có thể thuyết phục khi Alice đã gọi điện cho mẹ, nói rằng mình đang trên đường về nhà, đã mua vé đến Bangkok và thậm chí đã gửi hành lý lên tàu. Gia đình Alice yêu cầu điều tra kỹ lưỡng, nhưng kết luận của cảnh sát lại không làm họ hài lòng. Alice được cho là đã tìm cách kết liễu cuộc đời. Nhiều chi tiết quan trọng vẫn chưa được làm rõ, chẳng hạn như Alice rời khỏi thuyền bằng cách nào, ai đã di chuyển thi thể cô đến hiện trường và mục đích của việc quấn thi thể trong quần áo. Chưa từng có trường hợp nào một cô gái trẻ mang theo dây thừng để ra đi trên đảo. Tại sao cảnh sát lại giữ im lặng về vụ việc? Tại sao vụ việc không được đưa tin cho đến khi mẹ Alice lên tiếng? Mẹ của Alice đã đưa tro cốt con gái về Bỉ, nhưng có lẽ bà sẽ không bao giờ biết được sự thật về bi kịch của con mình. Sau chuỗi bi kịch, lượng khách du lịch đến Koh Tao giảm mạnh. Nhiều doanh nghiệp địa phương, từ khu nghỉ dưỡng cao cấp đến quán bar ven biển, buộc phải đóng cửa. Cục Du lịch Thái Lan đã nỗ lực khôi phục ngành du lịch của đảo, nhưng dường như không mấy hiệu quả. Tháng 2 năm 2020, một thi thể được phát hiện trên bờ biển Koh Tao. Ban đầu cảnh sát cho rằng nạn nhân là ngư dân địa phương. Tuy nhiên, thông tin này nhanh chóng bị bác bỏ khi người dân địa phương khẳng định
không quen biết người này. Đặc điểm ngoại hình cho thấy nạn nhân là người nước ngoài, có thể đến từ châu Âu. Tháng 2 năm 2022, Carla Battle, du khách người Canada kể lại rằng cô và bạn đồng hành đã bị tấn công dã man trên co tàu vào tháng 7 năm 2013. Hai kẻ lạ mặt đeo mặt nạ V for Vendetta đã bất ngờ xuất hiện và tấn công họ bằng đá ngay tại bãi biển Syrie, gần hiện trường vụ án mạng của Hannah Witteridge và David Mueller. Sự trùng hợp này mở ra một góc nhìn mới về chuỗi án mạng bí ẩn trên co tàu. Nhiều người bắt đầu đặt nghi vấn về sự tồn tại của một tổ chức tội phạm đứng sau các vụ việc. Có thể là những người địa phương có quyền lực, hoặc thậm chí là một băng nhóm quốc tế hoạt động bí mật. Co tàu, khoác lên mình vẻ ngoài yên tĩnh của một hòn đảo du lịch, lại ẩn chứa nhiều bí ẩn đen tối. Sự kiểm soát chặt chẽ của các băng nhóm tội phạm đối với các hoạt động kinh doanh trên đảo, từ vận chuyển đến lưu trú, đã tạo ra một môi trường tiềm ẩn nhiều nguy hiểm. Du khách đến đây không chỉ đối mặt với hiểm họa từ thiên nhiên mà còn từ chính con người. Việc những kẻ gây ra chuỗi án mạng trên co tàu vẫn chưa bị đưa ra ánh sáng công lý, đặt ra nhiều câu hỏi về hiệu lực pháp luật và an ninh của du khách tại đây. Một hòn đảo nhỏ với cộng đồng dân cư không quá đông đúc, vậy mà các vụ án bí ẩn lại liên tiếp xảy ra. Mặc dù được quảng bá là thiên đường nhiệt đới an toàn và thân thiện, thực tế co tàu lại hoàn toàn khác biệt. Chuỗi án mạng đã phơi bày góc tối của hòn đảo. Tình hình càng đáng lo ngại hơn trước những thông tin cho rằng các cơ quan chức năng địa phương có liên quan đến các vụ án, cố tình che giấu sự thật để bảo vệ lợi ích của một số thế lực trên đảo. Rất có thể con số 11 du khách mất tích chỉ là bề nổi của tảng băng chìm, và thực tế có thể còn nhiều nạn nhân hơn nữa. Bạn nghĩ sao về những bí ẩn xoay quanh co tàu? Liệu sự thật có bị chôn vùi? Hãy chia sẻ suy nghĩ và quan điểm của bạn dưới phần bình luận. Đừng quên like và subscribe kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án để theo dõi những vụ án khác nhé. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.